vị. Và cũng như là đã được nhắc đến trong chia sẻ của Miss Hoàng Diệp Trúc thì đạo luật cải cách và tính liêm chính EB5 2022 ở trong đó có rất là nhiều những thay đổi quan trọng với chương trình đầu tư định cư EB5, trong đó bao gồm việc tăng số tiền đầu tư cũng như là việc cấp phép hoạt động của các trung tâm vùng. Tuy nhiên những điểm quan trọng trong đạo luật này là gì và những lời khuyên đến từ những chuyên gia chính là những cộng sự của Citizen Pathway dành cho quý anh chị là gì, thì ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thông qua chia sẻ đến từ Mr. Christian, luật sư trưởng phụ trách bộ phận di trú của hãng luật Jackson Workers. And now, ladies and gentlemen, please welcome on stage Mr. Christian, partners of Jackson Workers, to tell more with us about EB5 Reform and Integrity Act of 2022. All right. Hello, everyone. Good morning. I'm very happy to be here with you, all the way here from Houston, Texas, where I'll be speaking to you about the EB5 program. Xin được gửi lời chào đến tất cả quý anh chị ở đây. Tôi rất vui có mặt tại đây, đến đây từ Houston, Texas, và tôi sẽ chia sẻ với quý anh chị về EB5. So just to start off, a little bit about myself and the law firm where I'm a partner. I run the business immigration practice at Jackson Walker. We are a law firm of almost 500 lawyers with 7 offices, and our immigration practice is based out of our Houston office. Thưa quý vị, tôi xin nói một chút xíu về lịch sử làm việc của mình ở trong ngành này và cũng như là một số thông tin về hãng luật mà hiện tại là tôi đang làm việc. Đó chính là Jackson Workers với hơn 500 luật sư và 7 văn phòng trên khắp nước Mỹ, và hiện tại trụ sở thì đang đặt tại Texas, thưa quý vị. Our business immigration practice handles all things immigration, but we have a very special expertise in EB5. And we have an even more special expertise working with Vietnamese families. We've handled very many EB5 cases from Vietnam over the years, and we look forward to continuing to do that. Và chúng tôi có rất là nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực di trú, tuy nhiên là chúng tôi có cái chuyên môn đặc biệt liên quan đến EB5, và tôi đã làm việc với rất nhiều những khách hàng cũng như là các gia đình từ Việt Nam, và tôi cũng rất là vinh dự trong thời gian tới sẽ tiếp tục được hỗ trợ và đồng hành cùng quý vị. So in our group at Jackson Walker, we have 2 attorneys who have been recognized as part of the top 25 EB5 attorney community. Myself for the last 6 years, and my colleague Catherine Yen has also been recognized with that honor. Và tại hãng luật của chúng tôi thì có 2 luật sư được bình chọn là nằm trong top 25 luật sư hàng đầu về lĩnh vực đó chính là đầu tư và di trú, và tôi rất vinh dự là một trong số 2 người đó, thưa quý vị, và người còn lại là đồng nghiệp của tôi, Miss Catherine, quý vị có thể thấy ở trên màn hình. We've also been recognized as super lawyers in the United States, and I'm a frequent panelist for the American Immigration Lawyers Association when speaking about the topic of EB5. Và thưa quý vị, chúng tôi có rất là nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực là xử lý những cái hồ sơ di trú, và đặc biệt là tôi cũng có nhiều kinh nghiệm trong việc là chia sẻ và đăng những cái thông tin liên quan đến lĩnh vực là đầu tư và di trú, nếu như mà quý vị có theo dõi những cái kênh thông tin tương tự. Alright, so let's get in some of the EB5 basics. There is quite a bit to talk about. The program has undergone some changes over the last several months, and we should focus on those. Và đã có một vài những cái thay đổi đã được thể hiện ở trong đạo luật vừa được ký trong vài tháng vừa qua thôi, và bây giờ thì chúng ta sẽ trao đổi với nhau về những thay đổi này. So the program was set up in 1990, the EB5 program, with the Regional Center program established in 1992. The Regional Center program is the most popular part of EB5. Probably 99% of investors over the years have used the Regional Center program. Và thưa quý vị, EB5 đã được ký vào năm 1990, được thông qua vào năm 1990. Tuy nhiên là đạo luật EB5 liên quan đến trung tâm vùng thì được ký vào năm 1992, và hầu như là hơn 90% những vị khách lựa chọn EB5 thì sẽ thông qua, đó chính là EB5 trung tâm vùng, thưa quý vị. Now the current qualifying investment amount that can help you immigrate to the U.S. under the EB5 program is $800,000 if you invest in a project
that is located in a targeted employment area. Targeted employment area being an urban high unemployment area or a rural project. Và thưa quý vị, hiện tại thì mức đầu tư tối thiểu mà quý vị cần chi đó chính là 800.000 đô la Mỹ cho vào những cái khu vực đó chính là gọi là khu vực tạo việc làm mục tiêu hay còn gọi là TEA thưa quý vị. Với hình thức là chúng ta sẽ đầu tư vào những cái dự án ở các khu vực làm việc mục tiêu này. Now the EB5 program is not just an investment program. It's also a job creating program in the United States. So for each EB5 investor, the project that you invest in must create at least 10 new jobs in the United States. So that's a very important factor when selecting your project, understanding how that job creation is going to occur. Và thưa quý vị, mục tiêu của cái việc đó chính là chúng ta đầu tư theo diện EB5 thì không chỉ là liên quan đến việc định cư di trú không, mà còn là cái mục tiêu là tạo ra thêm công ăn việc làm. Và theo đạo luật thì với mỗi một suất đầu tư của quý vị vào dự án thì cần tạo ra được là tối thiểu là 10 công ăn việc làm trên cái dự án đó. Okay, so one of the most important parts of the EB5 program is documenting how you have your investment funds. How have you earned those funds over the years? How did you come across your $800,000 that you'll be investing in the United States? Và một trong những điều rất là quan trọng mà chúng ta cần chứng minh ở trong cái hồ sơ của mình khi mà apply đó quý vị, đó chính là làm thế nào quý vị đã tạo ra cái số tiền đó, cái dòng tiền của mình để sử dụng vào trong khi mà thành lập một cái hồ sơ để có thể apply theo diện EB5 thưa quý vị. So our team at Jackson Walker Citizen Pathway here in Vietnam has years of experience working with Vietnamese families to document your EB5 case to make sure USCIS is getting the information that it needs. What we look at is the source of funds. Use all kinds of different sources of funds, whether you earn the money through salary, a loan, a gift, probably money from a business, all kinds of different sources. We know how to help document and submit to the government. Và chúng tôi làm việc tại hãng luật Jackson Walker thì có rất là nhiều năm kinh nghiệm và đồng hành cùng với nhiều gia đình Việt trong việc đó chính là giúp cho quý anh chị có thể là chứng minh nguồn gốc nguồn tiền của mình, có thể là tích lũy từ lương nè, có thể là từ những cái khoản bất động sản, có thể là quà tặng, cũng có thể là vay mượn. Chúng tôi hỗ trợ quý anh chị trong việc là chuẩn bị đầy đủ những cái hồ sơ giấy tờ và làm sao để chúng ta có thể là thực hiện một cái bộ hồ sơ và chứng minh cho Sở Di trú thấy cái tính hợp pháp của những nguồn tiền này thưa quý vị. So whether you've made your money through sale of property, a business that you own, or working for an employer that you've earned your salary over the years, I assure you we can work with you to document your case to make sure we're doing a sufficient job with USCIS. Và trong quá trình làm việc của chúng tôi thì chúng tôi sẽ hỗ trợ hết mình cho quý anh chị trong việc là chuẩn bị đầy đủ hồ sơ giấy tờ để cho dù là chúng ta sở hữu cái nguồn tiền đó, cái dòng tiền đó từ lương nè hay là từ việc là bán bất động sản chẳng hạn, thì những cái hồ sơ này nó cũng đầy đủ và nó đủ tính hợp lệ để xác thực cùng với Sở Di trú. The new legislation that was passed for EB5 in March did say they want to look at the last 7 years of your tax returns and other financial documents to make sure your recent financial information makes sense and is showing that you've made your money lawfully over the last several years. If you've made money from longer ago, we still do need to document how you came across those funds. But the USCIS understands that money made 5-6 years ago may have more documentation than money made 20 years ago. So we can work with you on what we can present to the USCIS to support your case. Và việc chứng minh nguồn tiền của quý vị nó có thể là cái khởi điểm của nguồn tiền này đã diễn ra trong nhiều năm rồi. Tuy nhiên là thông thường thì chúng ta sẽ tập trung vào việc đó chính là chứng minh những cái nguồn tiền trong khoảng 7 năm trở lại đây. Tuy nhiên chúng tôi hiểu rằng là có rất là nhiều những cái nguồn tiền của quý vị nó có thể là đã có từ trước, ví dụ như là khoảng 20 năm chẳng hạn. Và cái việc mà chuẩn bị những cái hồ sơ giấy tờ để chứng minh cho những nguồn tiền này ở những thời điểm khác nhau nó cũng hoàn toàn khác nhau. Và đó chính là lý do mà vì sao chúng tôi sẽ ngồi làm việc với các anh chị để làm sao cho mỗi một nguồn tiền, mỗi cái dòng tiền đều chứng minh được cái tính hợp lệ, hợp pháp và đầy đủ giấy tờ. So just a few points I want to emphasize. Your EB5 investment funds can come from a variety of sources. It doesn't have to be just one source. And it can come from money made lawfully
here in Vietnam, outside of Vietnam, in the United States, as long as we can document the lawful earning of funds, we can use that to go towards your EB5 investment. Dạ, và nguồn tiền này không có nhất thiết là quý vị phải tạo ra nó ở Việt Nam, ở ngoài Việt Nam cũng được, miễn là chúng ta có thể là chuẩn bị đầy đủ giấy tờ để chứng minh về tính hợp lệ hợp pháp của nó là được. Now, earlier I was talking to you about EB5 being a job creating vehicle. So here we have two different types of job creation that we look at in the program, under the direct EB5 program and the regional center EB5 program. And I think you'll see why the regional center program has been more popular over the years. Và thưa quý vị, có hai cách thức tạo việc làm thông qua chương trình EB5, đó chính là tạo việc làm trực tiếp và tạo việc làm thông qua trung tâm vùng. Và tôi muốn chia sẻ với các anh chị những cái thông tin để làm sao cho các anh chị có thể thấy được rằng việc mà tạo việc làm thông qua trung tâm vùng là cái sự lựa chọn phổ biến hơn cả đối với những cái khách hàng mà chọn đầu tư EB5. So direct job creation are those jobs that a business will hire and pay directly, and those employees need to be working 35 hours a week for at least 2 years. That qualifies as a direct job. Và thưa quý vị, thông qua cái chương trình đó chính là tạo việc làm trực tiếp thì có những cái yêu cầu rất là khắt khe liên quan đối với lại cái người lao động với những cái công việc mà quý vị tạo ra thông qua những cái suất đầu tư của mình. Đó chính là như là việc làm phải được thực hiện khoảng 35 giờ mỗi tuần trong suốt 2 năm và chúng ta phải chứng minh được điều đó. An indirect job that's created under a regional center EB5 project is one that you show through an economic impact study. Basically, all the investment that's being made into this project goes into a formula that then creates an overall job impact number. All the jobs from construction, the revenue created in the area, the equipment being brought in, all of that goes into a larger job creation number. So you as an investor get coverage for not just direct jobs, but indirect job creation from all those economic impacts in the area. Và thưa quý vị, trong khi đó thì việc tạo việc làm thông qua trung tâm vùng thì nó dựa trên những cái báo cáo phân tích kinh tế. Từ đó mà chúng ta có thể thấy được là có rất là nhiều những cái công việc, những cái đầu việc đã được tạo ra. Ví dụ như là thông qua quá trình xây dựng của dự án đó, hoặc là những cái nguồn doanh thu của cái dự án đó nó đã có thể là tạo ra những cái việc làm gián tiếp. Thì cả là việc làm trực tiếp lẫn việc làm gián tiếp đều được tính, thưa quý vị. The regional center projects like we have here today will be able to explain to you how they have not just 10 jobs created for you, but many more than that. So it's a nice job cushion or lots of job coverage for you to help facilitate your EB5 immigration process. And that's because of the advantage under the regional center program when getting to count the indirect jobs. Và ngày hôm nay đặc biệt là lát nữa khi mà chúng ta được giới thiệu về những dự án thì chúng ta cũng sẽ được nghe về việc đó chính là dựa trên những cái báo cáo, những cái phân tích đó thì cái dự án mà chúng tôi giới thiệu đến quý vị thì có thể tạo ra được bao nhiêu việc làm nhằm thỏa điều kiện đầu tư theo diện EB5, nhằm giúp cho hồ sơ của quý vị có thể được thông qua nhanh chóng và dễ dàng hơn. Okay, great. So let's go over the EB5 steps, the timeline of events that's going to occur during your immigration process. Và chúng ta sẽ cùng đi qua đó chính là tiến trình xử lý hồ sơ EB5. It all starts with working with me to prepare and file your I-526 petition. Here we're documenting your source of funds. We're giving you the green light to make your investment in the EB5 project. And we file the I-526 petition with USCIS in Washington, D.C. Và thưa quý vị, việc đầu tiên chắc chắn là chúng ta chuẩn bị nguồn vốn của mình và sau đó là chuẩn bị tất cả những cái hồ sơ giấy tờ cần thiết và thực hiện một cái mẫu đơn đó chính là I-526 để apply cùng với lại Sở Di trú tại Mỹ. Now, if you're here in Vietnam waiting for your I-526 petition to be approved, you'll be planning on consular processing your EB5 visa. When the petition is approved, we'll then line up your EB5 visa appointment right here. And you'll attend that visa appointment with your family and get those EB5 visas put into your passports, and you'll then enter the U.S. to become what's called a conditional green card holder. You're now a conditional permanent resident of the United States.
Dạ, và ngay sau khi là cái đơn I-526 của chúng ta được chấp thuận thì sau đó là quý vị có thể là xin thị thực nhập cư cho nhà đầu tư cũng như là gia đình của họ ngay lập tức với một cái loại giấy tờ gọi là thẻ xanh có điều kiện ạ. Now, the other way you could become a conditional green card holder is if you're already in the United States and you're filing the I-526 petition, you can now at the same time file an application to request your conditional green card. The conditional green card will not be issued before the I-526 petition is approved. But while you're waiting for those petitions to be approved, you're going to get a work permit and an international travel permit that allows you to work and travel internationally while waiting for your EB5 green card to be issued. Còn đối với một số nhà đầu tư mà hiện tại chúng ta đang ở Mỹ luôn thì chúng ta có thể là thực hiện cái việc nộp đơn đồng thời, thưa quý vị, nộp đơn I-829 đồng thời, nộp đơn đồng thời thưa quý vị, I-526 đồng thời, và trong khoảng thời gian đó, trong khoảng thời gian chờ đợi thì chúng ta vẫn có thể là xin đó chính là visa du lịch quốc tế, và bên cạnh đó là visa làm việc tại Mỹ để chúng ta cũng có thể là di chuyển một cách đơn giản hơn, thay vì hồi trước đây là chúng ta sẽ phải chờ đợi các bước hoàn thiện sau đó chúng ta mới nộp đơn I-526 được, chứ không nộp đơn đồng thời được ạ. So that could be a great option for those of you who have family members who are students in the U.S. or other types of work visas in the U.S. who are looking for alternatives to stay longer term in the United States while waiting out their EB5 process. They can get their work permit, travel permit right now by filing their EB5 case. Dạ, và thưa quý vị, và việc mà đơn của chúng ta khi đã được chấp thuận rồi thì như quý vị thấy là khi mà chúng ta có thẻ xanh có điều kiện thì chúng ta cũng có rất là nhiều những cái ưu thế khác trong việc là xin visa làm việc, du lịch, di chuyển đến Mỹ cũng vô cùng đơn giản và dễ dàng thuận tiện cho gia đình của mình. So going on to the last step of the EB5 process, after 2 years of being a conditional green card holder, we file the I-829 petition for the investor and their family, and that's when we're showing that those 10 jobs were created by the project, the I-829 gets approved, and you're all done with EB5, and you're a green card holder in the United States. Dạ, thưa quý vị, và sau 2 năm chúng ta sở hữu thẻ xanh có điều kiện này thì lúc đó chúng ta sẽ nộp thêm một cái đơn, đó chính là I-829 kèm với việc là chứng minh những cái yêu cầu liên quan, ví dụ như là cái số việc làm tạo ra bởi cái dự án mà mình đầu tư vào đã thỏa điều kiện hay chưa, và ngoài ra là còn những cái điều kiện khác mà quý vị chứng minh được trong suốt là 2 năm mình ở Mỹ cùng với thẻ xanh có điều kiện, thì sau đó chúng ta nộp cái đơn này để có thể gỡ bỏ đi những cái điều kiện của thẻ xanh có điều kiện, thưa quý vị. All right, so this is my last slide of the morning. So this is also a very important slide. This talks about the changes that were made to the EB5 program earlier this year. Very helpful changes for investors like yourself. Và slide cuối cùng tôi sẽ trình bày cũng như là đây là một trong những cái thông tin rất là quan trọng mà tôi cần phải chia sẻ với quý vị trong chương trình ngày hôm nay, đặc biệt là liên quan đến những thay đổi với đạo luật EB5 đã được ban hành trong năm nay. So again, the first point I want to make is if you're inside the United States and you have an I-526 petition filed, you can also file your green card application. It's called an I-485 application and get your work permit and travel permit while waiting for your EB5 immigration process. Và điều đầu tiên giống như lúc nãy tôi có chia sẻ với quý vị, đó chính là chúng ta có thể thực hiện nộp đơn đồng thời, đơn điều chỉnh tình trạng với đơn I-526, và trong thời gian đó thì chúng ta xin visa du lịch và visa làm việc, như vậy là tiết kiệm và rút ngắn thời gian cho quý vị rất là nhiều so với trước đây. Now under the new laws of the EB5 program, we have something called set-aside visas or reserved visas. And what is that? Specific number of the overall EB5 visas each year are reserved for rural projects, high unemployment urban projects, and infrastructure projects. Rural projects have a 20% number of reserved visas. High unemployment urban area have 10% of the overall reserved visas, and infrastructure projects has 2%. So under these categories, you are most likely going to be able to move through the immigration process and be able to get your EB5 visa without getting stuck in long EB5 backlogs, so long as you're one of the first and earliest to do so in this program.
Và ngoài ra tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị về một loại visa gọi là set aside visa, giống như là một cái nhóm visa được dành riêng và có cái tỷ lệ cho những cái khu vực khác nhau liên quan đến những dự án mà chúng ta sẽ chọn đầu tư theo hình thức cho vay vốn đó quý vị. Đó chính là 20% dành cho khu vực nông thôn, 10% dành cho những khu vực có tỷ lệ thất nghiệp cao và 2% liên quan đến là cơ sở hạ tầng. Và dựa trên những cái tỷ lệ này thì chúng ta có thể lựa chọn những cái dự án. Và sau khi mà theo dõi những cái thông tin ngày hôm nay thì lời khuyên của chúng tôi dành cho quý vị đó chính là chúng ta nên là xúc tiến thật là sớm để tránh cái tình trạng đó chính là chúng ta bị chờ đợi quá lâu. Bây giờ đang là cái thời điểm rất là lợi thế dành cho quý vị. In addition to that, speaking of rural projects under the new EB5 legislation has something called priority processing for the EB5 investor. And that's for each step of the immigration process that I talked about earlier. Priority processing is supposed to affect the I-526 petition processing time, the consular processing or the adjustment of status to get the EB5 visa, and the I-829 petition to complete the process. So we don't know how fast exactly that will be, but that's a very positive sign to hear of something like priority processing. Dạ, và ngoài ra thì còn có đó chính là ưu tiên xử lý liên quan đến các dự án ở vùng nông thôn thưa quý vị. Thực ra là trong cái quá trình mà xử lý thụ lý hồ sơ á, thì sẽ có rất là nhiều những cái bước khác nhau, bước thẩm định nè, rồi xem thử tính xác thực của các hồ sơ giấy tờ, và tôi cũng không thể nói chắc được là nó sẽ nhanh bao nhiêu hay mất bao nhiêu thời gian của quý vị. Tuy nhiên là khi mà chúng ta được giới thiệu những cái dự án ngày hôm nay với những lời khuyên từ những cộng sự của chúng tôi thì chúng ta hãy nhanh chóng tiến hành để còn giữ được cái ưu tiên của mình và nhanh chóng tiến hành hồ sơ của mình ạ. So another interesting aspect of the new EB5 legislation law, the new EB5 laws, is this concept of rolling over of unused EB5 visas. This year we have EB5 visas rolled over to the current fiscal year because of consulate closures that didn't allow us to get EB5 visas issued last year. So the good thing is you, as a prospective investor, have a larger handful of EB5 visas to take advantage of this year and perhaps next year. But that is part of the emphasis to act sooner rather than later on this immigration process. So you can grab one of these EB5 visas before we see backlogs under the set-aside categories. Thưa quý vị, và ngoài ra là còn có duy trì các thị thực bảo lưu chưa sử dụng từ năm này sang năm khác, và đó cũng là điều mà tôi cũng rất là hy vọng là quý vị sẽ lưu ý, bởi vì chúng ta tranh thủ càng nhanh càng tốt, bởi vì thật ra là những cái quá trình này sẽ bị ảnh hưởng bởi rất là nhiều yếu tố. Okay, and last but not least, the new laws emphasize greater oversight and transparency of the use of your money by the EB5 projects. It's a very good thing for you as an EB5 investor and me as a lawyer who's representing the EB5 investor. We see that there's third-party fund administration where the regional center has a third party sign off on the use of the money, and just overall more tracking of the funds to make sure it goes towards the job creation that you need to successfully complete your EB5 immigration process. Và thưa quý vị, và trong đạo luật này thì có rất là nhiều những thay đổi nhằm tăng cái sự bảo vệ liên quan đến các nhà đầu tư, bởi vì các trung tâm vùng thì cũng phải thể hiện được cái sự minh bạch của họ và giúp cho các nhà đầu tư có thể là hiểu được là cái dòng tiền của mình, cái khoản đầu tư của mình khi mà được rót vào trong các dự án EB5 thì nó sẽ được vận hành, được sử dụng như thế nào, có tạo ra công ăn việc làm đủ theo yêu cầu để cho cái hồ sơ EB5 của quý vị có thể được xử lý nhanh chóng hay không, thì cái điều này là một điều rất là quan trọng ạ. So let me just leave you with this. We do not see a lot of immigration reform in the United States. 1990 was sort of the last big immigration reform in the U.S. However, in March of 2022, Congress took the time to focus on modernizing and improving the EB5 program, and we saw that when we signed the legislation. We saw the legislation signed into law on March 15th. So I think now is the time, if you're really considering this program, to move forward and take advantage of that. I really see a lot of good aspects of the new EB5 legislation, and I look forward to my clients taking advantage of all of these new rules: priority processing, getting the set-aside visas, having the increased oversight and protection for you as an investor. So I look forward to hearing from you and working with you in the future.
Và thưa quý vị, tôi với kinh nghiệm của mình thì đã thấy là cái đạo luật EB5 thì đã thay đổi qua rất là nhiều năm qua với nhiều cái hình thái khác nhau. Tuy nhiên là đạo luật cải cách mới được ký từ tháng 3 năm 2022 lại đang mang đến cho chúng ta rất là nhiều những cái cơ hội về cả tính minh bạch nè, và bên cạnh đó là về cả sự bảo vệ liên quan đến nhà đầu tư nữa. Cho nên tôi nghĩ rằng đây chính là thời điểm để quý anh chị có thể thực sự ngồi xuống cân nhắc một cách nghiêm túc về quyết định đầu tư của mình, và hãy nhanh tay nắm bắt lấy những cái điểm lợi mà đạo luật cải cách hiện tại đang mang đến cho chúng ta. Và tôi ở đây để giúp cho các anh chị có thể là giải đáp thêm những cái thắc mắc trong thời gian tới, và rất là vinh dự được chia sẻ với quý vị anh chị về những thông tin vừa rồi. Thank you very much for your time this morning. Thank you very much, Christian.